Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh một cây hoa lan khi nó có những chiếc lá bị vàng hoặc đã bị nấm như thế này. Cành đã bị khô. Tôi chia sẻ một cách làm rất đơn giản để những cây hoa lan như thế này được hồi sinh dễ hơn. Các bạn hãy kiểm tra những chất trồng ở đây. Chất trồng rất ẩm ướt. Đây là một trong những nguyên nhân đã làm cho những cây hoa lan rất dễ bị nấm. Và trên đây vẫn còn hai chiếc lá đang phát triển rất tốt. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta hãy gỡ bỏ những chiếc lá vàng này ra khỏi cây. Nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Phần này các bạn sẽ cắt bỏ vì nó đã bị khô, làm cho cành hoa không phát triển được. Phần này vẫn còn rất tươi, nhưng vì phần này bị nấm nên cành hoa này sẽ không sử dụng được. Sau đó cần kiểm tra và gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây. Và hãy làm sạch những phần này, vì khi chúng ta để lại nó sẽ gây ra nấm. Các bạn chỉ hồi sinh được khi những phần này nó còn rất tươi. Còn phần này chúng ta sẽ kiểm tra lại, bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Những chiếc rễ này còn rất tốt, các bạn hãy giữ lại. Nó sẽ giúp cho hoa lan hồi sinh và phát triển cây nhỏ trên đây. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch. Sau đó hãy lau lại những chiếc rễ này. Cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển nó sẽ được hồi sinh.
Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ này vẫn còn tươi và khỏe. Các bạn hãy sử dụng bột tỏi. Bột tỏi sẽ rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được kháng khuẩn khử trùng và hồi sinh rất khỏe. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn hãy sử dụng ngay nước này. Và chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Cách làm này để giúp cho cây hoa lan khi hồi sinh thì nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là một trong những cách rất đơn giản để chúng ta có thể hồi sinh hoa lan được dễ hơn. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Và hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho phần này được hồi sinh rễ rất dễ. Và phần gốc này các bạn cũng đặt vào đây và cho nước này vào. Cũng ngâm như thế này trong 25 phút. Nó giúp cho phần gốc này được hồi sinh cây nhỏ rất dễ. Và hãy sử dụng phần nước còn lại để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó giúp cho những chiếc lá được xanh hơn, khỏe hơn. Và cách làm này giúp cho hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển, hồi sinh rễ rất tốt. Là một trong những cách rất tuyệt vời để chăm sóc hoa lan tại nhà. Và khi sử dụng những dinh dưỡng hữu cơ này thì cây rất bền vững. Dù là yếu ớt và chậm phát triển, nó vẫn được hồi sinh rất tốt. Và nên áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần. Hoa lan sẽ luôn được xanh và khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn lấy hoa lan ra. Và đến lúc này gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất rất tốt từ bột tỏi. Các bạn sử dụng bột quế. Và hãy dùng nó bôi vào những phần này của cây. Những phần cắt của rễ. Và cách làm này sẽ giúp cho thối nhũng sẽ không phát triển thêm. Và những cây hoa lan sẽ được phát triển rất tốt. Nếu các bạn không sử dụng bột quế thì chúng ta sẽ để trong khoảng thời gian từ 3 đến 5 ngày ở nơi mát. Còn khi có bột quế,
các bạn chỉ để ở nơi mát trong khoảng thời gian 2 ngày. Và sau 2 ngày, khi các bạn thấy rễ và phần gốc của cây đã được khô lại, chúng ta sẽ rất yên tâm để giúp hồi sinh những cây hoa lan như thế này. Các bạn hãy trồng lại bằng gỗ thông. Cho vào rêu để giữ ẩm. Còn phần này, các bạn hãy đặt những chiếc lá vào đây. Và chúng ta dùng một que nhựa để cố định lại. Sau đó hãy dùng nước và cho vào đây. Với cách làm này, nước sẽ được hút lên để giúp cho chiếc lá luôn được giữ ẩm. Nó sẽ giúp cho gốc cây như thế này sẽ được hồi sinh rất dễ. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước ở đây. Sau đó hãy tưới nước vào gốc cây này. Các bạn chỉ tưới khi chất trồng khô và dùng nước để phun sương 7 ngày một lần. Chỉ tưới giữ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Sau đó hãy đậy lại. Và cây hoa lan này cũng vậy, phun sương 7 ngày một lần. Và hãy chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 8 tuần tiếp theo. Khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì tốt. Nó đã khiến cho những chiếc rễ được phát triển rất khỏe mạnh. Một phương pháp rất tuyệt vời. Chúng ta hãy đặt cây ở nơi có ánh sáng, thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan này được phát triển rất nhanh. Và bằng những cách làm đơn giản này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển được những chiếc rễ rất tốt. Và đến giai đoạn này, chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, giúp những cây hoa lan này được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Chiếc lá rất xanh và rất cứng cáp. Lá mới đã phát triển thêm rất khỏe mạnh. Một trong những cách rất đơn giản để chúng ta hồi sinh những cây hoa lan như thế này, nó sẽ được phát triển tốt hơn. Luôn có những cách làm và những phụ đề mình đều có chia sẻ, các bạn có thể xem thêm. Nhưng đây là một trong những cách rất dễ. Còn với chậu hoa lan này, nó cũng đã giúp cây được phát triển lên tốt hơn. Phương pháp rất hiệu quả cho những cây hoa lan có gốc cây bị thối và bị nấm. Và giai đoạn này sẽ không cần phải đậy lại, hãy cho cây ra ánh sáng. Cây sẽ được phát triển rất nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Và hãy trồng lại cây hoa lan này.
Khi cây đã dần ổn định, chúng ta sẽ cho cây ra ánh sáng và chăm sóc bình thường. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để những cây hoa lan luôn được phát triển khỏe mạnh và xanh tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.